Đừng khóc nữa lon cô nương ơi, đừng khóc nữa. Trong khi tôi sắp phải đi xa thì đôi mắt con nương không còn ánh sáng. Không nhìn thấy cuộc đời thì hạnh phúc sẽ tắm tươi hơn. Bạc đen không làm heo môi hồng, trên chiến đò sang sông cô nương vui đào vợ chồng. Cô nương không còn chờ hạ mong tu, không em từng chiếc lá thu rơi là thu đã về rồi. Dòng ve tàu nỉ non là trời đã chiến mình vào hạ, gió rét lạnh lùng trời dâm sáng đông. Kim nguyên gồm gã trên cành là để đón chào chúa sinh. Không nhìn đời em anh, nhìn về kỷ niệm anh ra tìm danh ý trai chưa tân tình, cho đôi mắt em được bình thường để nhìn đời vui hơn. Không xin lại giữ cho nguyên một tình nếu quyền diệu đánh cao được dấu kính giữa tâm linh ai người trong cuộc. Vậy thì xin lỗi cô nương chớ vội nói ra làm đau đớn rót xa người phiêu bà kẻ non phòng. Xin lại giữ kính niềm riêng nằm tận đáy linh hồn, và xin xem như một chuyện buồn tiếng cò ẩn hiện mơ hồ trong gió sương. Cho lâu cô nương được giữ tròn mộng đẹp, và cho tôi được sống bằng mong tường, để rồi khi dấn thân vào trong các bụi sương mù, tôi vẫn để lại sau lưng từng niềm mơ ước. Long cô nương ơi, lỗi lầm này là do tôi, tất cả kẻ đáng chết là tôi chứ không phải là cô nương. Hồ Vũ ăn ca xin anh hãy đi đi, và nhớ mang theo những gì trong mộng. Long cô nương ơi, mộng có tôi bình thường như dòng sông cháy trôi về biển cả, và không muốn mang theo kỷ niệm mà bên đường. Cuộc đời tôi đã tâm thương buồn tối từ lâu rồi, nếu có thể chấp nhận thêm vài điều bất hạnh thì tôi không hề trốn chạy. Hôm nay tôi đến đây như một kẻ ăn mày đáng đói khát, đang xin từng bát cơm từng manh áo, thì không thể xứng đáng xen vào câu chuyện của hai người trong cuộc tâm tình hôn mơ. Nhận áo hãy trao lời nghẹn nói, gặp gỡ nhau chi quá muộn màng. Ngơ ngẩn chạy hồn trên lối rồi, chưa lời hò hẹn đã lý tan. Lộn cô nương ơi, tay ôm máu ai trao nhôm, trọn niềm tâm sự của một kẻ ngỡ trọn đời lưu lạc bốn phương. Giờ nhân thì nghe đau tuổi trong hồn, còn từ chối thì ngỡ ngàn lời không nỡ nói. Kỷ niệm sẽ phải đi màu mong đợi, rồi mai mốt đây cô nương cùng phải theo chồng. Núi giống ngăn cánh muôn trùng, đường về bạch mã chập trùng sướng văn. Mình mờ sông nước đều hiu, từ không nhận áo nghe nhiều bần phần.